Nếu bạn nghĩ chuyện mua hẳn một quốc gia là câu chuyện chỉ có trong phim thì chắc chắn là bạn đã nhầm rồi. Trong lịch sử, Mỹ từng muốn mua Cuba giống như bạn đã thấy ở phần tiêu đề. Và thậm chí đã nhiều lần ngồi vào bàn giấy, viết thư, đặt giá, mặc cả, có lúc còn dọa, không bán thì đánh. Đây là một trong những kế hoạch có thật được lưu trong hồ sơ ngoại giao chính thức của Nhà Trắng. Và điều thú vị hơn là lý do Mỹ thèm khát Cuba không chỉ vì mía đường, không chỉ vì xì gà, mà vì Cuba nằm ngay cửa nhà của họ, ở vị trí chiến lược bậc nhất vùng Caribe. Đây là câu chuyện về cuộc mua bán mà nếu thành công, bản đồ thế giới ngày nay đã hoàn toàn khác và nước Mỹ đã có thêm một ngôi sao trên quốc kỳ của mình. Chào mừng đến với bình luận viên Hải Thanh Story. Trước tiên hãy mở tấm bản đồ ra và nhìn một chút. Cuba là một hòn đảo dài và hẹp, nằm ở vùng biển Caribe, ngay dưới bang Florida của Mỹ. Khoảng cách ngắn nhất giữa hai nước chỉ khoảng 150 km, tương đương từ Hà Nội đi đến Thanh Hóa. Nói cách khác, nếu bạn đứng ở mũi cực nam Florida, người ta vẫn ví von và nói vui rằng có thể nhìn thấy ánh đèn Cuba vào ban đêm với một đôi mắt tinh như diều hâu. Vị trí này quan trọng đến mức ai kiểm soát được Cuba thì gần như kiểm soát được toàn bộ lối ra vào của vịnh Mexico. Từ đây thì có thể nhìn sang Mỹ, có thể quay sang châu Mỹ Latin và có thể kiểm soát toàn bộ tuyến hàng hải đi qua khu vực Caribe, nơi mà tàu bè ra vào nước Mỹ mỗi ngày. Cuba nói nôm na giống như cánh cửa chính của ngôi nhà bước vào nước Mỹ. Và vì vậy, từ rất sớm, người Mỹ đã nhắm đến Cuba và muốn kiểm soát mảnh đất này. Mỹ muốn mua Cuba thật và người đầu tiên có ý tưởng mua Cuba chính là ông Thomas Jefferson. Ông này là vị tổng thống thứ 3 của nước Mỹ. Khi đó thì nước Mỹ dưới thời của ông Thomas Jefferson cũng mới thực hiện xong một thương vụ, đó là mua xong Louisiana từ Pháp vào năm 1803 với giá 15 triệu đô la Mỹ. Và họ thấy việc mua đất là chiến lược hiệu quả hơn hẳn việc đánh nhau. Thế là ông trùm bất động sản Mỹ mới nghĩ ra rằng nếu mua được Louisiana hay mua được Alaska thì tại sao chúng ta không mua luôn Cuba? Nhưng vấn đề là Cuba lúc ấy là thuộc địa của Tây Ban Nha và Tây Ban Nha thì luôn coi Cuba là viên ngọc quý của vương miện. Họ không muốn bán. Đơn giản bán thì không được lợi lộc gì. Đó là thuộc địa giàu nhất còn lại của họ tại châu Mỹ sau khi mà Tây Ban Nha đã mất gần hết Nam Mỹ trong phong trào giành độc lập. Thế là đến năm 1848, đến thời của Tổng thống Mỹ James Polk, họ đã chính thức gửi thư cho chính quyền Tây Ban Nha đề nghị mua Cuba với giá 100 triệu đô la. Một con số khổng lồ thời đó, ước tính bằng hơn ngân sách quốc gia Tây Ban Nha cả năm trời. Nhưng một lần nữa thì Tây Ban Nha từ chối thẳng thừng. Tuy nhiên, phải nói rằng trong chính nước Mỹ, ý tưởng mua Cuba khiến dư luận của nước này chia rẽ sâu sắc. Bởi thời điểm ấy, nước Mỹ đang chia làm hai phe, phe miền Bắc và phe miền Nam. Phe miền Bắc thì chống nô lệ và phe miền Nam thì ủng hộ chế độ nô lệ. Mua Cuba, ngoài mua vị trí thì họ mua cái gì? Giống như mua nhà đất thì ngoài mua cái mảnh đất đó đang hiện hữu thì mua cái gì trên mảnh đất ấy nữa, được hưởng lợi từ cái gì trên mảnh đất ấy nữa. Thì ở thế kỷ 19, Cuba là một trong những nơi trồng mía đường lớn nhất thế giới. Đất đai màu mỡ, khí hậu nóng quanh năm, lại dùng lao động, đó là những người nô lệ da màu. Những chủ đồn điền ở miền Nam nhìn Cuba và nghĩ đây đúng là thiên đường trồng mía. Nếu mà mua được Cuba về thì thật tuyệt vời, lại sử dụng tiếp tục nô lệ. Vì vậy những người miền Nam họ ủng hộ mạnh mẽ việc mua hoặc chiếm Cuba để biến Cuba trở thành một bang mới của miền Nam, qua đó củng cố phe ủng hộ nô lệ trong Quốc hội Mỹ. Trong khi đó, phe miền Bắc chống nô lệ thì phản đối dữ dội. Họ cho rằng đây là âm mưu bành trướng nô lệ ra ngoài lãnh thổ. Thế là Cuba, hòn đảo cách Mỹ có 150 cây số, lại trở thành vấn đề nội chiến chính trị ngay tại nước Mỹ. Nhưng những người ủng hộ không bỏ cuộc, họ tin rằng nếu Tây Ban Nha không bán thì Mỹ có quyền cướp. Năm 1854, ba nhà ngoại giao Mỹ tại châu Âu gồm có đại sứ ở Pháp, ở Anh và Tây Ban Nha đã họp bí mật tại thị trấn gọi là Ostend tại Bỉ. Kết quả họ soạn ra một văn bản mang tên Tuyên bố Ostend. Nội dung của văn bản này thì cực kỳ táo bạo. Nếu Tây Ban Nha từ chối bán Cuba, Mỹ có quyền chiếm lấy hòn đảo này bằng vũ lực để bảo vệ an ninh quốc gia. Đó chính là phong cách của nước Mỹ, ban đầu nói về an ninh nhưng rồi sau đó lại đưa quân tới. Khi tin này rò rỉ, dư luận Mỹ và châu Âu phẫn nộ, coi đây là hành vi trơ trẽn. Cuối cùng kế hoạch bị bỏ xó. Nhưng trong hậu trường, các chính trị gia miền Nam vẫn tiếp tục vận động. Thậm chí có người còn định tổ chức một đội lính đánh thuê để đổ bộ và chiếm Cuba. Một nhân vật nổi tiếng thời đó, đó là Narciso Lopez, đã 2 lần dẫn những quân tư nhân của Mỹ tấn công Cuba nhưng đều thất bại. Dù vậy, ông ta vẫn được coi là người hùng trong mắt của phe miền Nam. Câu chuyện mua Cuba vì thế không chỉ là chuyện ngoại giao mà là biểu tượng cho tham vọng mở rộng lãnh thổ kiểu Mỹ thời đó.
Đến cuối thế kỷ 19, Tây Ban Nha suy yếu và phong trào nổi dậy ở Cuba lan rộng. Người Mỹ nhìn thấy cơ hội đã đến và thay vì mua, họ chuyển sang kế hoạch giải phóng Cuba khỏi ách Tây Ban Nha. Năm 1898, tàu chiến Mỹ bất ngờ nổ tung tại cảng Havana, khiến 260 thủy thủ Mỹ thiệt mạng. Mỹ tuyên chiến và nổ ra chiến tranh Mỹ-Tây Ban Nha. Tây Ban Nha thua tan tác. Lúc đó Tây Ban Nha đã yếu quá rồi, hạm đội của họ đã lỗi thời, tàu thép ít, vũ khí lạc hậu. Trong khi Mỹ vừa bước vào thời kỳ công nghiệp hóa quân sự, tàu chiến bọc thép, đại bác tầm xa, kỹ thuật hậu cần vượt trội. Chỉ trong vòng 4 tháng, quân Mỹ đã thắng như vũ bão ở cả hai chiến trường. Tại Caribe, họ phong tỏa cảng Havana và đánh bại hạm đội Tây Ban Nha, phá hủy gần như toàn bộ tàu chiến của đối phương. Họ không chỉ đánh Tây Ban Nha ở Caribe, mà ở Thái Bình Dương, họ tấn công Philippines, đánh tan hạm đội Tây Ban Nha tại vịnh Manila chỉ trong 6 tiếng đồng hồ. Và khi Hiệp định Hòa bình được ký vào tháng 12 năm 1898, Tây Ban Nha chính thức thua trận hoàn toàn. Một đế quốc từng cai trị khắp thế giới trong 400 năm, từ Nam Mỹ, châu Phi đến châu Á, sụp đổ chỉ sau vài tháng đối đầu với nước Mỹ trẻ trung mới nổi. Và hiệp ước vào năm 1898 đã được ký giữa Tây Ban Nha và Mỹ. Theo đó, Tây Ban Nha buộc phải từ bỏ Cuba, công nhận độc lập cho hòn đảo này, nhượng Puerto Rico và đảo Guam ở Thái Bình Dương cho Mỹ, bán Philippines cho Mỹ với giá 20 triệu đô la, một cái giá rẻ mạt so với giá trị chiến lược khổng lồ. Nói cách khác, chỉ trong khoảng 1 năm, Mỹ từ một cường quốc khu vực đã biến thành một đế quốc toàn cầu. Mỹ đã có mặt tại Caribe với Cuba, Puerto Rico, có mặt tại Thái Bình Dương với Guam và Philippines và tạo thành mạng lưới thuộc địa cũng như căn cứ hải quân vươn ra hai đại dương này. Sau chiến tranh, Mỹ áp đặt một bản hiến pháp mới lên Cuba gọi là Tu Chính án Platt. Văn bản này cho phép Mỹ can thiệp quân sự vào Cuba bất kỳ khi nào cảm thấy cần thiết, kiểm soát tài chính và ngoại giao của Cuba và đặc biệt là giữ vĩnh viễn căn cứ hải quân Guantanamo. Từ đó Cuba về danh nghĩa là độc lập nhưng thực tế chỉ là sân sau của Mỹ suốt nửa thế kỷ. Các công ty Mỹ mua đồn điền, kiểm soát ngành mía đường, mở rộng sòng bạc và khách sạn, biến Havana trở thành Las Vegas của Caribe. Giới nhà giàu Mỹ đổ về đây để ăn chơi, còn người dân Cuba nghèo khó thì làm thuê ngay trên mảnh đất của mình. Nói cách khác, Mỹ không cần mua Cuba nữa vì họ đã thuê cả quốc gia này bằng một bản hợp đồng. Nhưng sân sau thì cũng có ngày người dân Cuba cảm thấy nổi loạn là cần thiết. Năm 1959, phong trào cách mạng bùng nổ. Một chàng trai trẻ mang tên Fidel Castro cùng đồng đội của mình là Che Guevara đã lật đổ chính quyền thân Mỹ. Hòn đảo chỉ cách bang Florida 150 cây số, giờ đây trở thành đồng minh của Liên Xô. Thế là giấc mơ Cuba, phần mở rộng của Mỹ, đã biến thành ác mộng địa chính trị lớn nhất trong lịch sử của nước Mỹ. Đỉnh điểm là năm 1962, khi Liên Xô bí mật đưa tên lửa hạt nhân sang đặt tại Cuba. Mỹ đã phát hiện ra điều này qua ảnh vệ tinh. Và đây là một trong những giai đoạn căng thẳng nhất lịch sử nhân loại thời chiến tranh lạnh. Thế giới khi đó cách bờ vực diệt vong chỉ có hơn chục ngày. Cả nhân loại nín thở và tất cả chỉ vì hòn đảo nhỏ mà Mỹ muốn mua bằng vàng. Từ sau khủng hoảng tên lửa, Mỹ đã cấm vận, cô lập, cấm giao thương nhưng Cuba vẫn tồn tại. Đến tận ngày nay, Guantanamo vẫn là căn cứ Mỹ chiếm đóng trong lãnh thổ Cuba. Một vết thương lịch sử mà cả hai bên đều không muốn quên. Khoảng cách 150 km ấy, từ chỗ là cơ hội đã trở thành nỗi ám ảnh kéo dài suốt nửa thế kỷ. Nhìn lại lịch sử, ta thấy Mỹ từng mua được nhiều thứ. Mỹ từng mua được Louisiana từ Pháp, mở rộng lãnh thổ gấp đôi. Mỹ từng mua được Alaska từ Nga và giờ ở đây có cả dầu mỏ lẫn vàng. Mỹ đã từng có Hawaii bằng cách sáp nhập dễ dàng sau vài năm. Nhưng chỉ riêng Cuba nhỏ bé, ngay gần cửa nhà là nơi mà Mỹ không bao giờ mua nổi, dù bằng tiền, bằng súng hay bằng chính trị. Cuba không chỉ là một hòn đảo, Cuba là biểu tượng của ý chí độc lập, của niềm kiêu hãnh rằng không ai có thể mua được họ. Nếu ngày ấy Tây Ban Nha chịu bán, có lẽ ngày nay Cuba đã là bang thứ 51 của Mỹ. Nhưng vì lịch sử không có chữ nếu, nên Cuba mãi là người hàng xóm bất trị, vừa khiến Mỹ khó chịu, vừa khiến cả thế giới tò mò. Một quốc gia nhỏ bé nằm ngay cửa nhà của một siêu cường nhưng đủ bản lĩnh để làm thay đổi cả bản đồ chính trị toàn cầu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.